vào kéo căng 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 ép xuống thở ran. Nó ngửa lên hít sâu vào, có hai chân vào, kéo hai chân lại, hạ tay xuống thở ra. Vươn lên, tay chân di chuyển lại cho tay chân là bốn góc vuông, thở bò mèo. Cong lưng lên, rút rốn xiết cơ bụng, thở ra. Hít sâu vào, chung lưng xuống, rốn cổ lên. Thở ra, cong lưng lên, rút rốn xiết cơ bụng, thở ra. Hít sâu, chung lưng, rốn cổ, suy nghĩ vào lưng giữa, lưng trên, ép xuống. Cong lưng lên, rút rốn xiết cơ bụng, thở ra. Nhí sâu vào, thở ra, cong lưng lên, rút rốn xiết cơ bụng, thở ra. Hít sâu vào, duỗi thẳng cột sống, duỗi thẳng chân phải ra sau, duỗi thẳng ra sau, chung hai tay kẹp khuỷu tay sát vào bên sườn, đặt ngực cầm xuống, bật ca chân phải lên, thở ra. Chống mũi chân trái chắc chắn vào, gót chân phải, tay trái nắm chân phải, kéo căng bật gối ca lên, thở ra. Chống tay duỗi chân, nó người lên, hít sâu vào, hạ gối phải, cong lưng lên, rút rốn xiết cơ bụng, thở ra. Cuộn sâu cổ vào, hít sâu vào, từ từ duỗi thẳng chân trái, chung tay đặt ngực cầm xuống, bật ca chân trái lên, xiết cơ bụng, thở ra. Chống mũi chân phải chắc chắn, đặt ngực cầm xuống sàn, gót cẳng chân trái, đưa tay phải nắm chân, kéo căng buông gối ca lên, thở ra. Kéo căng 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 lên, xiết cơ bụng, thở. Chống tay duỗi chân, nó người lên, đi sâu vào, hạ gối xuống, cong lưng lên, rút rốn xiết cơ bụng, thở ra. Hít sâu vào, duỗi thẳng chân phải, tay trái lên, thẳng chân phải, tay trái, xiết chắc cơ bụng lên, mở ngang tay chân qua là gót vuông, xiết cơ bụng, thở ra. Mở ngang qua, chân phải vuông gót với thân, mở tay trái ra, hít vào, đặt chân phải xuống, cho thẳng hàng với đầu gối trái, đặt chân phải xuống, thẳng gối, luồn tay trái qua nách tay phải, đặt lên mắt cá trên của chân phải, úp xuống nắm cổ chân, đặt vai xuống, đặt đầu xuống, từ từ lật tay phải, thở ra. Mở vai ra, mở vai, dang tay ra, thẳng cánh tay, xiết cơ bụng, thở ra. Thẳng cánh tay luôn nào, mở cánh tay chạm sàn, mở cánh tay phải ra, chạm sàn luôn, xiết cơ bụng, thở ra. Trở về, hít sâu vào, di chuyển hai tay xích lên trên, đặt ngực cầm xuống, dựng cái đùi trái gót vuông, đùi trái giữ gót vuông, ép ngực cầm xuống, xiết bụng, thở ra. Ép vào vai, vào lưng trên, xiết cơ bụng, thở ra. Hít vào, đặt ngực cầm xuống, chống mũi chân trái, duỗi thẳng chân trái, thở ra, thẳng gối trái lên.
Hạ đầu gối trái xuống, hít sâu vào, thu tay về, nâng người lên, vươn hai tay lên, hơi sâu vào, ngã ra sau, tay phải chống lên gót chân trái, thở rầm, đẩy căng lồng ngực tới trước đi nào, ưỡn căng lồng ngực lên, căng lên, vươn căng tay trái, buông đầu ra sau, thở rầm, nâng lên, hít sâu vào, nghiêng người qua bên trái, thở ra, chống tay xa đầu gối và thẳng hàng với đầu gối trái và với chân phải, duỗi thẳng tay phải qua đầu, siết bụng, thở rầm, hãy vào, nâng chân phải lên thẳng hàng với lại thân, siết cơ bụng, nâng chân lên, gấp chân lại, tay phải nắm cổ chân phải, kéo căng, uốn cong lưng, cây cung nằm ngang, đẩy căng lồng ngực tới, uốn cong lưng, hãy vào, từ từ lật đầu gối phải lên, tay phải đặt phía trước đầu gối, đẩy ra phía sau, cái hông đẩy về trước đi nào, siết bụng, thở rầm, hãy vào, tay phải nắm ngón cái chân phải, duỗi thẳng lên, thở rầm, duỗi căng lên, siết bụng, thở rầm, hãy vào, thả lỏng tay và hạ chân xuống, hạ chân xuống, đặt gót chân phải, đặt gót chân phải đi nào, chống tay trượt dài gót chân phải rằm, ép hông xuống, siết bụng, thở rằm, trượt dài gót chân sọt ngang ra, siết bụng, thở rằm, hãy vào, đặt tay phải phía trước, nâng tay trái lên, nghiêng hông qua, lách sau cái vai ra khỏi chân, cái vai phải lách sau tới, ra khỏi chân, vòng tay trái qua đầu, nắm mũi bàn chân phải, thở rầm, cái hông trái hướng lên trần nhà, siết cơ bụng, thở rầm, nâng lên, hít sâu vào, lần tay xuống trượt dài tới, gập xuống, thở rầm, trượt dài người tới, úp người xuống, siết bụng, thở rầm, nâng lên, hít sâu vào, chống tay và từ từ thu chân vào, nâng tay trái và chân phải lên, hít vào, duỗi thẳng ra sau, hạ tay chân xuống, cong lưng lên, rút rốn, siết cơ bụng lại, thở rầm, hãy vào, duỗi thẳng chân trái tay phải, duỗi thẳng lên, mở ngang qua cho vuông góc với thân, siết cơ bụng, thở rầm, xoay cái khớp hông lên, xoay cái đùi phải trái, cái khớp hông lên để cho mở được ngang qua, hãy vào, đặt chân trái xuống, rồi luồn tay phải, đặt sâu vai xuống, đặt đầu xuống, úp bàn tay lên trên cổ chân trái, lật tay trái, thở ràm, lật qua, siết cơ bụng, thở ràm, dang thẳng cánh tay qua, cho tay chạm sàn, xoắn người lên, xoay mặt lên trần nhà, siết cơ bụng lại, thở, thở, mở dang thẳng cánh tay qua luôn, trở về, hít sâu vào, di chuyển hai tay xích lên, dựng đùi phải gốc vuông, ép chằng vai, chằng lưng trên, ngực cầm chạm sàn, siết bụng, thở rầm, nâng người lên, hít sâu vào.